Việt Nam. Con đứng ra đây làm gì? Con có xem đâu? À, đứng ở đây xem nhé. Ngay đây mà. Đằng sau đây là Kiến An mà. Đứng lên. Thôi kệ nó không biết đâu. Đi con mà đây đi. Bung đau cổ. Đứng ngoài đây. Con Kiến An mà anh ngủ rồi. Kiến An này. Đâu rồi? Đó đẹp chưa? Cam chụp đó. Gì nữa? Gì nữa?
Cho xem đàng hoàng.